thì đàn ông sẽ chỉ yêu mình anh. Cuộc sống trong anh đổi thay, có nhìn đẹp sao? Đừng bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc, là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, để cả thế giới chẳng có ai yêu em còn đây. Hãy vượt qua mọi khoảng đời khó khăn để có nhau ngày sau. Người yêu ơi, anh luôn bật đèn thôi, em yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lâu rồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cho em những giấc mơ.